bình minh trên quê hương mình, đất anh hùng sống làm nối quê, quê hương hùng làm mãi mãi đẹp giàu. Đi suốt cuộc đời mới được thăm quê hương, gặp lại tiếng thôi mẹ ngồi dệt vải, gặp lại dòng trăm đến trăng cha đông. Chương trình nghệ thuật Chuông Bồn, bản hùng ca bất tử là tấm lòng của thế hệ hôm nay tưởng nhớ và biết ơn vô hạn đối với những cống hiến, hy sinh của các chị, các anh thanh niên xung phong chống Mỹ cứu nước. Tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ, các thế hệ cha ông biết bao đời đã đổ công sức, mồ hôi, xương máu, gây dựng, bồi đắp, bảo vệ, giữ gìn non sông gấm vóc để trao truyền cho con cháu. Người xưa đâu xa vắng, ai đưa tôi qua đó. Mùa mướt dài mãi quê, gió chiều chiều dịu mát. Tôi ở đây là tuy là đồng đội không còn đầy đủ nữa, tôi cũng xin là đứng lên là thấy cái sự là quan tâm đó, tôi rất là phấn khởi, được biết ơn là tất cả là nhân dân cả nước đã xây dựng lên những cái lịch sử là quang vinh và khang trang đẹp đẽ, thì tôi cũng thấy là vui lòng. Hoa tim bằng lăng. Tại cái sân khấu này thì em nhận thấy là nhân dân ở đây rất là nhiệt tình, rất là cảm xúc khi mà đến được cái buổi lễ ngày hôm nay để mới cái dấu ấn một cái mộc son, một cái dấu ấn trong lòng người gợi nhắc về những điều tốt đẹp nhất về một một di tích lịch sử. Thì là một người con của đất Đô Lương, em sẽ cố gắng để có thể trở thành một người tốt và có ích cho xã hội và góp ích cho đất nước này, và sẽ không bao giờ quên được những cái quá khứ lịch sử hào hùng của dân tộc Việt Nam ạ. Em như nam bất tử tìm một màu hoa ngát thường.